ngược tới cái đất anh nào vậy. Mà tẹt tất luôn đi. Cạo phẳng luôn ơi. Tất riêng ông ấy nó cho bữa này. Cô ai mong xinh á? Cái gì? Cô mong xinh á. Ôi ai sao? Hay bà lái. Rồi. Ôi chẳng khlau. Can. Ôi xe, ôi cho hồn mà thích đẹp đấy. Cái bạn ơi sờ mùi chi đấy. Luôn đúng anh ơi cháu. Ơi hòn khoái hòn sen cháu. À. Đặt côi chắc. Cục
hiểu ấy cá đấy là những cái chọ thấy là ngọt ôi bên tắc tinh thần ăn tao hốt đúng không không biết chậm sẽ tắc nó nè cái chọ thấy là ngọt ôi bên luôn chậm hai ta vô ba luôn nữa nhà tắc ơi hả mười cô phật tắc nô bô cô này cái đấy đặt về phật tắc vậy à
do kẹo nữa không. Cứ lúc